Hoàng GoGo TV, tôi sẵn sàng gặp đại diện của VinFast để giải quyết dứt điểm mọi việc. Ông Trần Văn Hoàng lên tiếng sau khi VinFast phản hồi chính thức về vụ việc khách hàng tố chiếc xe Lux A2.0 có rất nhiều lỗi. Và một ngày sau khi ông Hoàng Chí Trung, quyền phó tổng giám đốc kinh doanh VinFast trả lời phóng viên về quyết định gửi đơn tố cáo đến cơ quan chức năng về việc ông Trần Văn Hoàng, chủ kênh YouTube GoGo TV, đăng tải video về chất lượng chiếc xe Lux A2.0, thì ông Hoàng đã cuộc trao đổi với phóng viên để làm rõ các thông tin về vụ việc này. Ông nói gì khi bị cho là lan truyền thông tin sai sự thật? Trần Văn Hoàng trả lời: Tôi mua chiếc xe VinFast Lux A2.0 biển kiểm soát 66A13945 nhưng gặp rất nhiều lỗi dù mới chạy được khoảng là 3 tháng, và sau 1 tháng thì xe đã bị lỗi cần gạt mưa. Tôi đã mất rất nhiều thời gian để đưa chiếc xe đến rất nhiều địa điểm bảo hành khác nhau của VinFast để sửa chữa. Và tôi cho rằng thiệt hại đầu tiên ở đây chính là cá nhân mình. Vì nếu không gặp những sự cố về lỗi của xe, thì thời gian mang xe đi sửa đó thì tôi có thể làm được những công việc khác và kiếm thêm thu nhập cho cuộc sống hàng ngày. Và việc VinFast cho rằng tôi lan truyền thông tin sai sự thật là không có căn cứ, ít nhiều làm ảnh hưởng đến uy tín và danh dự của mình. Vì dư luận cho rằng tôi làm clip để câu like, câu view, nhưng thực tế thì hoàn toàn không có mục đích đó. Ông đã làm việc với cơ quan chức năng hay chưa? Trần Văn Hoàng trả lời: Tôi không biết VinFast gửi đơn tố cáo này vào ngày nào và không nghĩ mình sẽ bị tố cáo, vì clip đó chỉ là phản ánh lỗi của chiếc xe mình đã mua mà thôi. Và trong đầu khi tôi làm clip và đăng lên chỉ nghĩ đơn giản với mong muốn VinFast sẽ thấy được clip này để sửa dứt điểm các lỗi trên xe giúp người tiêu dùng cũng như tôi an tâm hơn. Và lẽ ra thì tôi phải nhận được sự chia sẻ động viên từ VinFast mới đúng. Ngày 28 tháng 4 thì tôi đăng tải clip phản ánh chiếc xe VinFast bị nhiều lỗi. Và sau đó thì một phó giám đốc gọi nói rằng mang xe lên hãng để kiểm tra. Ngày 29 tháng 4 thì tôi đưa xe cho hãng sửa chữa từ trưa đến tối. Và khi nhận được xe thì VinFast lập biên bản có nhiều điểm không đúng nên tôi đã từ chối ký. Và sau khi đưa xe lên hãng để kiểm tra và sửa vào ngày 29 tháng 4 thì tôi đã gỡ bỏ clip vì nghĩ rằng VinFast đã thấy và gọi lên để sửa. Còn lỗi còn hay không thì chưa biết, chứ không như đồn đoán của một số người cho rằng tôi độ xe và phản ánh sai nên đã sợ và phải gỡ bỏ clip. Và lúc đó thì bản thân tôi không còn quan tâm gì đến clip đó cả và tưởng mọi chuyện đã xong. Nhưng trong ngày 2 tháng 5 thì fanpage chính thức của VinFast đăng tin tố cáo tôi ra cơ quan công an. Ngày 2 tháng 5 thì tôi nhận được thư mời làm việc của cơ quan công an. Phía công an hẹn là 8 giờ 15 ngày 5 tháng 5. Và sau khi nhận được thư mời thì tôi đã liên hệ trực tiếp với các luật sư nhờ hỗ trợ giúp phần pháp lý và pháp luật. Và trong sáng ngày 5 tháng 5 thì tôi cùng với luật sư lên cơ quan công an làm việc nhưng chưa giải quyết được. Vì phía công an nói mời để hỏi một số thông tin và chỉ muốn làm việc riêng với tôi. Và tôi mong muốn phải có luật sư bên cạnh trong suốt quá trình cung cấp thông tin để đảm bảo sự khách quan. Và do chưa đạt được sự thống nhất ở điểm này nên cơ quan công an lập biên bản ghi nhận sự việc. Rồi tôi cùng với luật sư ra về. Và cơ quan công an cho biết sẽ mời lại tôi đến sau. Ông nói gì về những nội dung mà ông Hoàng Chí Trung đã chia sẻ với báo chí? Trần Văn Hoàng trả lời: Tôi có đọc nội dung trên bài báo và thấy rằng chính ông Hoàng Chí Trung một lần nữa khẳng định chiếc xe tôi mua ở VinFast có nhiều lỗi như clip đã phản ánh. Và ông Trung cũng đã thừa nhận và khẳng định có lỗi như tôi đã thông tin. Và theo tôi thì một số ý kiến khác mà ông Trung phản ánh là không đúng với thực tế. Và nếu cần thiết thì tôi và luật sư sẵn sàng làm việc trực tiếp công khai về điều này trên tinh thần thiện chí, tôn trọng, văn minh và đúng pháp luật. Đại diện VinFast nói rằng ông chỉ đưa chiếc xe Lux A2.0 biển số là 66A13945 đến xưởng dịch vụ 7 lần và tính từ lúc mua xe đến ngày 16 tháng 4 bao gồm có 5 lần kiểm tra và sửa chữa các trục trặc, và trong khi ông lại nói rằng 10 lần là như thế nào. Trần Văn Hoàng trả lời: Thực tế thì tôi đã đưa xe đi sửa chữa, bảo dưỡng tổng cộng là 10 lần, 7 lần vào hãng và các lần còn lại là đến và được hãng mời về vì nhiều lý do khác nhau. Và tôi có chứng cứ để chứng minh rõ ràng 7 lần vào hãng và các lần được hãng mời về. Và khi cần thiết thì tôi sẽ thông tin để đảm bảo những gì nói là khách quan và trung thực. Và việc ông Hoàng Chí Trung bảo rằng đi sửa 10 lần là không đúng, là ảnh hưởng đến uy tín của tôi và khiến cho dư luận hiểu nhầm về tôi. Về phía VinFast cho biết đã xử lý triệt để các lỗi trong 5 lần đến xưởng dịch vụ
tiếng kêu lạch cạch là từ lon nước ngọt va vào thành cốp sau. Và những lần đó thì ông đều ký xác nhận kết quả xử lý với VinFast hay không? Trần Văn Hoàng trả lời, có những lúc sửa xe xong thì xe vẫn còn lỗi. Và ngày làm việc ngày 29 tháng 4 thì VinFast lập một biên bản, nhưng có rất nhiều điểm không đúng với cuộc trao đổi trực tiếp vào buổi sáng cùng ngày, nên tôi đã từ chối ký. Và biên bản này thì tôi có chụp lại và đang giữ. Và sau khi lấy chiếc xe về thì tôi không sử dụng nên chưa biết xe còn lỗi hay không. Và xe này vẫn còn đang ở trong kho. VinFast cho biết tại buổi kiểm tra xe vào ngày 29 tháng 4 thì các tính năng được ông nói là trục trặc thì vẫn hoạt động bình thường. Riêng phanh có tiếng kêu là do điều kiện hoạt động của chiếc xe gây ra. Và sau khi được VinFast xử lý thì ông xác nhận phanh còn kêu hay không. Trần Văn Hoàng trả lời, ngày 29 tháng 4 thì VinFast chỉ chạy kiểm tra xe trong quãng đường trên dưới 4 km từ Vinhome Tân Cảng sang VinFast Thảo Điền và kết luận các tính năng như là cruise control, lốp xe, sạc không dây hoạt động bình thường. Nhưng tôi nói là phải chạy xe qua 50 km, 100 km, 200 km trở lên thì mới xảy ra hiện tượng đó. Và clip tôi đăng ngày 28 tháng 4 là trước thời điểm mang xe đến sửa vào ngày 29 tháng 4. Và đây là sự thật rõ ràng. Tôi cũng đã cung cấp mọi tài liệu chứng cứ cho luật sư. Và sau ngày 29 tháng 4 thì tôi chưa sử dụng lại chiếc xe nên chưa biết còn lỗi hay không. Và tôi chỉ hy vọng mọi chuyện nhanh chóng được giải quyết, dứt điểm để tôi có thể trở lại cuộc sống bình thường như trước đây. Đại diện của VinFast có thông tin chiếc xe của ông có đâm đụng tai nạn và thực hiện thay thế cả ngà ở phía trước. Và nếu xe có gặp tai nạn và sửa chữa, vì sao ông không nhắc tới trong các video lần trước? Trần Văn Hoàng trả lời, đây không phải là một trường hợp tai nạn mà chỉ là va quẹt rất nhẹ. Khi tôi rẽ thì bất ngờ có một bạn vô tình đi tới và va vào bánh trước bên phụ của xe. Và sau đó thì tôi xuống kiểm tra xe thì không thấy vấn đề gì cả. Tôi lên xe và tiếp tục di chuyển khoảng 20 mét thì thấy vô lăng hơi bị lệch nhẹ một chút nên tôi đã gọi điện báo cho bảo hiểm và thực hiện quay phim chụp ảnh tình trạng xe lúc đó để gửi qua làm hồ sơ bảo hiểm. Sau đó thì tôi đến VinFast Phú Mỹ Hưng để kiểm tra và cho ra kết quả bị cong càng ngã nhẹ. Và tôi thích một chiếc xe hoàn hảo nên đã quyết định thay luôn cả ngã mới. Và tôi không nhắc tới trong video vì đây là sự cố nhẹ không ai mong muốn và không xuất phát từ lỗi của chiếc xe nên tôi đã không đề cập vào trong video. Về những vấn đề phát sinh trong quá trình sửa chữa bao gồm chảy xước cửa kính bên trong xe, ghế da bị bẩn do dầu nhớt thì VinFast đã đề cập tới việc khắc phục những ảnh hưởng này hay chưa? Trần Văn Hoàng trả lời, ngày 16 tháng 4 và cũng là lần thứ 3 sửa cửa xe và nhận thấy sự xuống cấp và những vết dơ trong nội thất thì tôi có phàn nàn nhưng các kỹ thuật của VinFast Phú Mỹ Hưng chỉ cười cho qua nên tôi chạy xe ra về. Và tới ngày 29 tháng 4 thì VinFast mời tôi cùng xe lên VinFast Thảo Điền để kiểm tra tổng quát chiếc xe một lần nữa. Và cũng trong ngày hôm đó thì VinFast đã đi xử lý các vấn đề về vết xước ở cửa, vết dơ ở nội thất thì đã được làm mờ đi một phần nào. Đại diện VinFast nói không rõ mục đích của ông khi đăng tải video lên mạng xã hội và xin ông chia sẻ lý do mình thực hiện và đăng tải những video này. Trần Văn Hoàng trả lời, mục đích của tôi chỉ là phản ánh những lỗi trên xe và hy vọng VinFast sẽ thấy được và sẽ sửa dứt điểm. Và tôi không có bất kỳ mục đích nào khác và tôi cũng thể khẳng định chắc chắn về điều đó. Ông mong muốn xử lý vụ việc này như thế nào và hướng giải quyết nào là phù hợp với cả hai phía? Trần Văn Hoàng trả lời, như đã chia sẻ thì tôi quyết định mua chiếc xe của VinFast vì nghĩ rằng người Việt nên ủng hộ của hàng Việt. Và ngoài ra thì tôi thích ô tô từ nhỏ nên khi mua được chiếc xe thì tôi rất vui và tự hào. Và tôi có ý định chạy chiếc xe hiệu VinFast đi khắp đất nước Việt Nam để quay video clip quảng bá về du lịch và ẩm thực thông qua kênh YouTube Go TV của mình. Và tôi nghĩ rằng nhiều người quý mến ủng hộ thương hiệu xe Việt thì luôn mong muốn sản phẩm của VinFast ngày càng chất lượng hơn để vươn ra thế giới. Và trong quá trình trao đổi thì luật sư tư vấn cho tôi hai bên nên gặp nhau chia sẻ để có tiếng nói chung vì sự việc xảy ra không bên nào mong muốn. Và tôi nhất trí và luôn sẵn sàng cho cuộc gặp vì một thương hiệu xe Việt Nam. Và nói chung là mình vẫn không ký. Con cảm ơn trời đất, cảm ơn tất cả mọi điều tốt đẹp đã đến với con vào ngày hôm đó. Con đã không ký cái biên bản đó. Thật sự một lần nữa rất là cảm ơn. Nếu mà ngày hôm đó mình ký cái biên bản đó thì ngày hôm nay mình không ngồi đây đâu.